天之地。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 8, sau khi gặp được Ngô Vũ, Vương Lâm đã đồng ý giúp ông ta mời sư đệ Dạ Tự Tại tới để trợ giúp chống lại Thi Khôi. Và rất nhanh, sau khi đi vào thông đạo do Ngô Vũ mở ra, Vương Lâm cùng A Ngốc đã được truyền tống tới Thiên Âm Tông. Sau đó, từ thông đạo đi ra, hai người gặp được vài người gác cổng đi tới. Trả lời họ một vài câu, Vương Lâm liền được người này dẫn tới trung tâm. Nên theo đó, khi Vương Lâm cùng A Ngốc đi vào bên trong Thiên Âm Tông, thì ở vị trí trung tâm, một tên người xanh đầu đội nón xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền hỏi Vương Lâm vài chuyện. Cuối cùng, khi đã biết được toàn bộ thông tin, tên người xanh tên Mộc Nhung liền dùng ngọc giản kết ấn. Nhất thời, khi ấn ký được kết thành, ở bên trong Thiên Âm Tông xuất hiện một làn khói tím. Sau đó, một thân ảnh nam nhân đột nhiên xuất hiện gần Vương Lâm. Sau đó, ông ta lạnh lùng nói, ngươi chính là đệ tử của Ngô Vũ sư đệ. Bái kiến Dạ tiền bối. Mộc Nhũng, ngươi lui ra. Vương Lâm, ta biết ngươi không phải đệ tử Thiên Âm Tông, sư huynh Ngô Vũ của ta đã gặp nguy hiểm gì, ngươi cứ nói. Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền kể cho Dạ Tự Tại nghe toàn bộ sự việc đã xảy ra từ khi mình và A Ngốc gặp nhau cho tới khi đến đây. Biết được chuyện này, Dạ Tự Tại trầm ngâm, ông ta hiểu cho dù là chính mình cũng khó đánh bại Thi Khôi của Ngô Vũ. Chắc chắn Ngô Vũ có dụng ý khác, nhìn Vương Lâm tu luyện công pháp thuộc tính âm hàn, thêm A Ngốc thích hợp vào Thiên Âm Tông, có lẽ đây mới là dụng ý. Nghĩ tới đây, Dạ Tự Tại hít sâu một hơi nói, Vương Lâm, linh lực trong cơ thể ngươi cũng có thuộc tính hàn, ngươi nguyện ý gia nhập Thiên Âm Tông hay không? Đệ tử nguyện ý. Ngươi có duyên xảo hợp với sư huynh, coi như ngươi là đệ tử của huynh ấy. Từ giờ, ngươi là đại đệ tử thứ hai của Thiên Âm Tông. Còn A Ngốc, hắn cùng sư huynh tình cảm rất thâm hậu, ta sẽ không hại hắn, ta muốn nhận hắn làm đệ tử. Dứt lời, Dạ Tự Tại liền đưa A Ngốc đi theo mình. Sau đó, ông ta liền ném một viên ngọc giản về phía Vương Lâm rồi biến mất. Còn Vương Lâm, sau khi tiếp nhận ngọc giản, anh ấy liền được Mộc Nhung sắp xếp cho một cái mật thất để tu luyện. Và rất nhanh, ở tại mật thất, Vương Lâm đột nhiên phát hiện ra thuộc tính mộc trong Thiên Nghịch Châu của mình đột phá cấp 2, điều này làm anh ấy kinh ngạc. Cuối cùng, nhanh chóng cất Thiên Nghịch Châu đi, Vương Lâm liền tiến hành tu luyện công pháp Hoàng Quyền Thăng Khiếu Quyết tầng thứ 6. Nhưng theo đó, bên trong mật thất, khi Vương Lâm hấp thu âm khí ở nơi này, những đạo ấn ký rất nhanh đã xuất hiện. Và cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, Đằng Hóa Nguyên cũng đã xuất hiện, dường như hắn ta đang truy tìm tung tích của Vương Lâm. Còn ở tại một nơi khác, Dạ Tự Tại sau khi trở về mật thất, hắn ta đột nhiên phong ấn thần thức của A Ngốc lại. Nhất thời, một hư ảnh người tên La Sát cũng liền xuất hiện trước mắt của hắn. Trò chuyện với cái tên La Sát, Dạ Tự Tại mới để lộ ra ý đồ. Lần này, hắn ta muốn đoạt xá của Vương Lâm cùng A Ngốc, biến hai người này thành Thi Khôi cùng thể xác của mình. Trở lại với Vương Lâm, sau khi tu luyện xong, anh ấy liền điều khiển thần thức của mình đi tìm hiểu nơi này một chút. Bất ngờ, sau khi dùng thần thức đảo qua nơi này, Vương Lâm phát hiện ra một hư ảnh già nua đang kêu cứu. Thế thế, Vương Lâm kinh ngạc vô cùng. Thế nhưng, trong lúc anh ấy kinh ngạc thì thần thức đột nhiên bị rơi vào trong hố sâu và biến mất. Giật mình tỉnh lại, Vương Lâm cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Thế nhưng, cảm nhận được vài điều kỳ lạ, Vương Lâm lại tiếp tục dùng thần thức di chuyển. Khi ra bên ngoài, thần thức Vương Lâm vô tình phát hiện ra một tên lão giả già nua đang kết trận gì đó trông vô cùng kỳ lạ. Chậm rãi quan sát, Vương Lâm từ từ theo dõi xem chuyện gì đang xảy ra ở đây. Thế nhưng, khi ánh mắt thần thức của Vương Lâm tới gần, tên lão giả kia đã ngay lập tức nhận ra sự xuất hiện ở đó. Bởi vậy, đôi mắt đỏ sậm kia đã liền hướng về phía Vương Lâm. Cảm giác không ổn, Vương Lâm cũng liền thu lại thần thức của mình. Ở tại mật thất, Vương Lâm có cảm giác bất an vô cùng. Bởi vậy, anh ấy liền có tính toán. Cũng trong lúc đó, ở tại một tòa tháp lớn của nước Triệu, toàn bộ cao thủ Nguyên Anh Kỳ cũng đã tề tựu ở đây. Sau đó, một vị lão nhân là sứ giả của Linh Minh đột nhiên kết ấn, từ nơi đỉnh tháp xuất hiện một quả cầu màu tím phóng lên trời cao. Thế nhưng, khi quả cầu phóng lên, một khuôn mặt khổng lồ của người tên La Sát lại đột nhiên xuất hiện, uy áp ngập tràn nơi đây, ép toàn bộ phải quỳ xuống. Đến đây thì hết tập 9 Tiên Nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.